Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 219, sau khi La Phong hoàn thành khảo nghiệm, anh ấy lập tức trở ra bên ngoài và chuẩn bị cho mình một hành trình mới. Thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong đã lại một lần nữa xuất hiện ở Nguyên Thủy Tinh. Lần này, mục tiêu của La Phong chính là đoạt lấy bảo vật, đó chính là đôi cánh của Thiên Dương Tôn Giả. Thế nhưng, lần này La Phong không ẩn giấu thân phận nữa, anh ấy đã để lộ ra danh tính, trực tiếp vả vào mặt những kẻ lắm lời, dám chê mình hèn nhát. Rất nhanh, thân hình La Phong như tia chớp bay nhanh trong không gian Nguyên Thủy Tinh để thăm dò và tìm tung tích đối phương. Tuy nhiên, không lâu sau khi vào đây, vì không còn mang tí Ngô Vũ Dực nên La Phong đã bị Phản Quang Lãnh Chủ chú ý. Chỉ liếc mắt một cái, đối phương đã nhận ra thân phận của La Phong. Hơn nữa, tin tức La Phong sở hữu 6 kiện trí bảo đã lan truyền từ lâu. Từ những thông tin nắm được, Phản Quang Lãnh Chủ vô cùng tự tin mình có thể ra tay lấy mạng La Phong và đoạt lấy bảo vật của đối thủ. Đối mặt với một vũ trụ bá chủ hung hãn như vậy, La Phong không hề bỏ chạy hay sợ hãi. Ngược lại, hắn trực tiếp thiêu đốt thần lực, lấy ra trí bảo Trảm Nguyệt Đao và đối đầu trực diện với đối phương. Phản Quang Lãnh Chủ vốn nghĩ có thể dễ dàng lấy mạng La Phong, nhưng không ngờ trên Trảm Nguyệt Đao đã được khắc đầy các phù văn pháp tắc dày đặc. Những phù văn này có thể dẫn động pháp tắc dung hợp của vũ trụ, khiến một đao của La Phong trực tiếp phá vỡ giáp trí bảo của đối thủ, sau đó chém trúng thân thể đối phương. Chỉ trong nháy mắt, Phản Quang Lãnh Chủ đã bị La Phong đoạt mạng. Toàn bộ giáp trí bảo cũng rơi vào tay hắn. Dưới sự gia trì của Kim Quang, sức mạnh của La Phong thậm chí có thể sánh ngang với vũ trụ bá chủ cấp sinh mệnh đặc biệt, đủ thấy chiến lược hiện tại của hắn khủng khiếp đến mức nào. Không lâu sau, lại có 5 vị vũ trụ tôn giả nhắm vào La Phong, gồm Khả Bị Tôn Giả và Bãi Hưu Tôn Giả của Bắc Vương Liên Minh, cùng Cơ Khí Tôn Giả, Trữ Tạp Tôn Giả và Tốn Phủ Tôn Giả của Liên Minh Thứ Hoàn. Tuy mấy tên kia đều là vũ trụ cao đẳng tôn giả, nhưng họ hoàn toàn không thể gây nguy hiểm cho La Phong. Để dụ thêm cường giả tới, La Phong cố ý che giấu thực lực, giả vờ bị truy đuổi. Cứ thế, hắn lao đi như một con gió với tốc độ bàn thờ. Bề ngoài trông như hắn bị ép vào thế yếu, nhưng thực chất chỉ là đang câu kéo con mồi. Chẳng bao lâu sau, cuộc chiến thu hút thêm 8 vị vũ trụ tôn giả dị tộc, trong đó có 7 người là cao đẳng tôn giả và một người đạt cấp vũ trụ bá chủ. Đến đây, La Phong rốt cuộc cũng dừng lại để quyết chiến. Khi 13 vị tôn giả hợp lực vây công, La Phong lập tức tung ra lĩnh vực phong tỏa, hoàn toàn hành động và tốc độ bay của tất cả. Sau đó, hắn rút Trảm Nguyệt Đao, kết hợp với trí bảo Cửu Hao Hà, phát động tấn công. Đồng thời, La Phong còn triệu hồi kim giác cự thú của mình, nó phụ trách tiêu diệt các tôn giả ở vòng ngoài, còn những kẻ trong phạm vi Cửu Hao Hà thì do chính La Phong xử lý. Kể từ đây, một cuộc tàn sát khốc liệt bắt đầu. La Phong nhắm thẳng vào trọng trảm tôn giả, một vũ trụ bá chủ. Dù đối phương kịp phòng ngự, một đao vẫn chém bay 62% thân thể hắn, sức mạnh của La Phong khiến hắn kinh hãi tột độ. Nhưng chưa kịp chạy trốn, hắn đã bị La Phong tung thêm một đao kim quang và hoàn toàn bị tiêu diệt. Sau đó, với sự phối hợp của kim giác cự thú, chỉ trong nháy mắt, La Phong đã như tia chớp phóng về phía đối thủ. Không gian nơi này tức thì trở thành sân chơi của La Phong, mỗi đao bổ ra, nó đều khiến một kẻ phải bỏ mạng. Cảnh tượng khi đó thật kinh người, trong tích tắc, toàn bộ các vũ trụ tôn giả còn lại nhanh chóng bị La Phong một hơi quét sạch. Bên ngoài Cửu Hao Hà lúc này có thêm nhiều tôn giả kéo đến, nhưng khi nhìn thấy La Phong cầm chiến đao đứng đó, không ai dám tiến lên. Cũng kể từ giây phút đó, trận chiến này đã gây chấn động toàn vũ trụ. Đặc biệt, nhiều người lầm tưởng kim giác cự thú của La Phong là một vũ trụ bá chủ dị tộc đỉnh cấp, khiến không ít tôn giả không dám trêu chọc hắn nữa. Sau đó, La Phong vẫn chưa dừng lại, hắn còn tiếp tục lấy mạng thêm 82 vũ trụ tôn giả và 5 vũ trụ bá chủ, đổi lấy khoảng 60 đến 70 điểm trí bảo. Về kim giác cự thú, La Phong giải thích rằng đó là bạn dị tộc của mình tên Kim Phong Tôn Giả, nhưng ngoài Liên Minh Tinh Không Cự Thú, gần như không ai biết đến cái tên này. Khi trở về Hồng Mông Thành, La Phong nhận được tin tốt, nữ trụ tôn giả đã phát hiện tung tích của Thiên Dương Tôn Giả. Biết được vị trí của con mồi mình đang thèm khát, La Phong lập tức đi tìm đối thủ chuẩn bị tái chiến Thiên Dương Tôn Giả và đoạt lấy đôi cánh trí bảo thứ hai từ tay đối phương. Và liệu rằng trận chiến tiếp theo La Phong có thể đoạt được Thí Ngô Vũ Dực để nâng cấp đôi cánh của mình hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm diễn biến trong tập 221 các bạn nhé. Tập 220 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.